Âm thanh lớn có ảnh hưởng đến thai nhi như thế nào? Nghe nhạc với âm thanh lớn có ảnh hưởng đến thai nhi rất nhiều. Phụ nữ mang thai thường xuyên chịu tác động của tiếng ồn sẽ có nguy cơ sinh non cao và khi chào đời, bé dễ gặp phải các vấn đề về thính giác. Âm nhạc được chứng minh là có tác dụng trong việc kích thích trí não và tốt cho sự phát triển của thai nhi. Tuy nhiên, bà bầu nghe nhạc quá to hoặc thường xuyên tiếp xúc với những tiếng ồn lớn sẽ có ảnh hưởng không tốt đến thính lực của bé. Vậy âm thanh lớn ảnh hưởng đến thai nhi như thế nào? Hãy cùng tìm hiểu thêm về điều này nhé. Khi nào thai nhi bắt đầu nghe được âm thanh? Khoảng tháng thứ 5 của thai kỳ, thai nhi sẽ nghe được những âm thanh đầu tiên khi các cơ quan thính giác đã dần hoàn thiện. Bé có thể nghe được những âm thanh mà bạn không nhận thấy như tiếng tim đập, tiếng không khí di chuyển qua phổi. Bé càng lớn thì âm thanh cũng sẽ trở nên rõ ràng. Khoảng tuần 25, 26, thai nhi có thể phản ứng với tiếng nói và tiếng ồn. Lúc này, bạn có thể nghe thấy tiếng thình thịch trong bụng mỗi khi tiếp xúc với âm thanh lớn. Có phải khi ở trong bụng mẹ, bé sẽ được bảo vệ khỏi những tác hại của tiếng ồn, các cơ quan thính giác của thai nhi sẽ được cơ bụng, nhau thai và nước ối bảo vệ. Do đó, những âm thanh bên ngoài mà bé nghe được khi còn ở trong bụng mẹ sẽ có âm lượng thấp hơn so với âm thanh thật. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa thể xác định chính xác âm thanh có âm lượng như thế nào sẽ gây nguy hiểm cho bé. Do đó, tốt nhất bạn thận trọng khi nghe nhạc và hạn chế đến những nơi ồn ào như các buổi ca nhạc, hội chợ. Ngoài ra, tiếng ồn lớn có thể ảnh hưởng không tốt đến người mẹ vì nó có thể thúc đẩy việc sản xuất các hormone gây căng thẳng. Những hormone này có thể làm tăng nhịp tim của người mẹ, điều này sẽ có ảnh hưởng không tốt đến em bé trong bụng. Những loại âm thanh nào gây nguy hiểm cho mẹ và bé? Tiếp xúc với tiếng ồn lớn trong thời gian dài có thể gây ra tình trạng mất thính giác ở thai nhi. Do đó, để bảo vệ bé cưng, tốt nhất bạn nên chú ý đến những điều sau: không đi đến khu vực chơi bắn súng hoặc luyện tập bắn súng, hạn chế tham gia những buổi biểu âm nhạc. Nếu bạn có ý định tham gia, hãy tránh ngồi ở hàng ghế đầu, không làm việc ở những nơi tiếng ồn có âm lượng cao hơn 80 decibel. Khi nghe nhạc, không nên áp tai nghe vào bụng. Âm thanh lớn có ảnh hưởng đến thai nhi như thế nào? Tiếng ồn lớn có thể gây ra một số vấn đề cho thai nhi như: 1. Làm bé giật mình. Phụ nữ mang thai tiếp xúc với âm thanh lớn có thể khiến em bé bị giật mình. Khi bạn nghe nhạc với âm lượng to, bạn sẽ thấy bé di chuyển nhiều hơn trong bụng hoặc bé có các cử động mạnh hơn. 2. Ảnh hưởng đến thính giác của thai nhi. Âm thanh lớn có thể ảnh hưởng đến khả năng nghe của bé. Con người có thể chịu được âm thanh ở mức khoảng 80 decibel, nếu thường xuyên tiếp xúc với những âm thanh trên ngưỡng này thì có thể gây hại cho thính giác. Âm thanh trong các buổi hòa nhạc, âm thanh của máy móc có thể có tần số cao hơn 80 decibel, do đó những loại âm thanh này có thể gây hại cho thính giác của bé. 3. Gây dị tật thai nhi. Nhiều nghiên cứu cho thấy rằng phụ nữ mang thai nếu thường xuyên chịu tác động của tiếng ồn thì sẽ có nguy cơ sinh non, thai nhẹ cân và bé dễ bị các vấn đề về thính giác khi chào đời. Không những vậy, một nghiên cứu ở Hoa Kỳ về ảnh hưởng của tiếng ồn với thai nhi đã công bố kết quả tỷ lệ bé sơ sinh bị dị tật tăng từ 0,8, 1,2%. Nguyên nhân là do tiếng ồn lớn có thể khiến bà bầu bị tăng huyết áp, gây tác động trực tiếp đến sự phát triển của thai nhi, dẫn đến các dị tật bẩm sinh như dị tật đốt sống, dị tật não. Ngoài ra, nó còn có thể ảnh hưởng đến sự phát triển các kỹ năng vận động của bé sau này. 4. Gây ra căng thẳng ở trẻ sơ sinh. Các nhà khoa học đã thực hiện một vài nghiên cứu trên khỉ, chuột và thấy rằng việc tiếp xúc thường xuyên với tiếng ồn lớn có thể làm tăng nồng độ hormone cortisol và corticotropin ở thai nhi. Những hormone này càng tăng thì bé càng dễ bị căng thẳng sau khi chào đời. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có nghiên cứu nào chứng minh tiếng ồn lớn có thể gây căng thẳng cho thai nhi đang phát triển. 5. Thay đổi cấu trúc não của thai nhi. Một vài nghiên cứu thực hiện trên động vật đã cho thấy âm thanh lớn có thể gây ra những thay đổi trong cấu trúc não của thai nhi. Mặc dù chưa có nghiên cứu được thực hiện ở người nhưng bạn nên cố gắng tránh tiếp xúc với âm thanh lớn khi mang thai. 6. Tăng nguy cơ sinh non. Có rất nhiều lý do khiến bé chào đời trước ngày dự sinh và tiếp xúc nhiều với tiếng ồn là một trong số đó. Theo các nghiên cứu, phụ nữ mang thai tiếp xúc thường xuyên với tiếng ồn lớn có thể giảm thời gian mang thai từ 40 tuần xuống còn 37 tuần. Có nên cho thai nhi nghe nhạc nhẹ hay không? Bà bầu nghe nhạc quá to có thể ảnh hưởng nhiều đến sự phát triển của thai nhi. Điều này sẽ khiến bạn cảm thấy băn khoăn liệu không biết có nên cho bé nghe nhạc hay không. Các nhà nghiên cứu đều đồng ý rằng nghe nhạc có thể đem đến nhiều lợi ích cho cả mẹ và bé với điều kiện là bạn nghe với âm lượng thấp hơn hoặc trong giới hạn cho phép. Những bản nhạc nhẹ nhàng có thể tác động tích cực đến cả bạn lẫn bé. Khi nghe nhạc, bạn sẽ cảm thấy thoải mái, bớt căng thẳng, điều này có tác dụng tích cực đối với sự phát triển của thai nhi trong bụng. Bạn đừng cố gắng nghe những bản nhạc mà mình không thích chỉ vì mọi người nói nó tốt cho thai nhi.
Thay vào đó, hãy nghe những bản nhạc mà mình yêu thích, điều này sẽ giúp các tế bào não của bạn thư giãn, từ đó làm tăng lượng endorphin lưu thông trong máu, giúp các tế bào thần kinh của thai nhi phát triển. Ngoài ra, bạn cũng nên tránh nghe những bản nhạc có nhịp điệu quá mạnh và thay đổi tông nhịp liên tục vì những bản nhạc này sẽ không tốt cho bé. Hiện tại, các nhà khoa học vẫn đang tiến hành các nghiên cứu để xác định rõ tác hại của tiếng ồn lớn đối với thai nhi. Trước khi các kết quả này được công bố, bạn vẫn nên tránh tiếp xúc với âm thanh lớn trong thời gian mang thai. Đăng ký kênh để cập nhật những kiến thức bổ ích nhé.